Ở trên tay của tôi, như các bạn đang nhìn thấy, một cái màu mắm tôm như thế này thì chắc chắn là các bạn đã biết luôn. Đây là con iPhone 14 Pro Max. Và tôi nói thật với các bạn là dạo gần đây ở trên kênh thì nó khá là bội thực liên quan đến iPhone, nhưng mà kệ đi, view cao là được. Nhưng mà trước đây khi mà tôi làm về những con iPhone ấy thì đa số tôi sẽ làm những cái con mà nó khá là đáng mua trong phân khúc mức giá của nó, ví dụ như là iPhone 13 hoặc là iPhone 15. Tuy nhiên đối với con iPhone 14 Pro Max này thì cá nhân tôi lại có một cái suy nghĩ hơi khác một tí. Đấy chính là nó vừa đáng mua mà nó lại cũng vừa không đáng mua. Vậy thì cụ thể như thế nào thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu kỹ hơn về con iPhone 14 Pro Max ở trong năm 2025 này, để xem liệu một con máy mà có rất nhiều anh em ở ngoài kia nha. Tôi thề với các bạn luôn là con 14 Pro Max này được rất nhiều anh em ở ngoài kia săn đón luôn. Nhưng mà trên thực tế liệu nó có thật sự là đáng mua như thế hay không thì chúng ta cứ xem hết video này thì các bạn sẽ tự đưa ra câu trả lời của các bạn nhé. Video này thì chúng ta sẽ làm hơi khác đi một tí. Đấy chính là tôi sẽ vừa nêu lên những cái ưu điểm, vừa nêu lên những cái nhược điểm. Thì cái đoạn nào là ưu điểm tôi sẽ để dấu cộng ở bên góc trái màn hình, còn cái nào là nhược điểm thì tôi sẽ để dấu trừ ở bên góc phải của màn hình. Đó, anh em cứ như vậy là biết được rằng là con iPhone 14 Pro Max này nó có những cái ưu và nhược điểm như thế nào nhá. Rồi, chúng ta sẽ đi đến từng cái thành phần của con iPhone 14 Pro Max này đi. Đầu tiên đấy chính là mức giá. Bởi vì muốn mua thì tiền đâu thì phải là đầu tiên, đúng không? Thì ở thời điểm hiện tại nhá, khá là ngạc nhiên khi mà con 14 Pro Max này các bạn vẫn có thể mua mới 100% được. Mặc dù nó ra mắt cách đây cũng tầm khoảng là 2 năm, hơn 2 năm rồi. Nhưng mà cái mức giá để cho các bạn mua mới thì nó khá là cao. Tôi tham khảo loanh quanh mấy chỗ như kiểu là Cellphone S nó sẽ rơi tầm khoảng là 25 triệu. Hơn 25 triệu thì tôi nói thật với các bạn, mua mẹ iPhone 16 Pro dùng cho nó sướng. Tội gì mua con iPhone 14 Pro Max, đúng không ạ? Còn nếu như mà các bạn mua máy cũ thì mức giá của nó sẽ mềm hơn rất nhiều luôn. Loanh quanh tầm khoảng là từ 17 cho đến 19 triệu tùy theo cái tình trạng là các bạn đã có thể mua được một con iPhone 14 Pro Max cũ rồi. Thì cá nhân tôi thấy là mức giá 17 cho đến 19 triệu cũng là một mức giá khá là hợp lý. Nhưng mà nếu như mà các bạn mua máy cũ thì lúc này sẽ phát sinh ra khá là nhiều vấn đề. Ví dụ như là các bạn sẽ phải lựa chọn máy làm sao nó vừa ngoại hình đẹp mà mức giá phải tốt này, hay là máy làm sao nó phải có tỷ lệ chai pin thấp một tí để mà dùng trong thời gian dài. Bởi vì con 14 Pro Max này pin của nó dùng khá là yếu ấy, khá là yếu so với cả 15 Pro Max hoặc là 16 Pro Max. Rồi, đó, nói chung là bỏ qua câu chuyện giá bán thì cái việc mà lựa chọn máy như thế nào thì anh em tự tìm hiểu nhá. Đấy, có chỗ bán máy 17 triệu đẹp, có chỗ bán 17 triệu máy chảy xước các thứ thì cái đấy thì chúng ta cần phải tự tìm hiểu thôi. Còn quay trở lại con 14 Pro Max này thì cá nhân tôi thấy nha, nó vẫn có rất nhiều những cái được gọi là ưu điểm để cho các bạn có thể sử dụng thoải mái ở trong năm 2025 này. Và nhược điểm đi kèm đấy cũng không ít. Đầu tiên, cái điểm mà chúng ta cảm thấy thích nhất ở trên iPhone 14 Pro Max cũng là cái cảm giác của tôi luôn. Đấy chính là nó có một cái thiết kế nó vẫn còn quá đẹp các bạn ạ. Con 14 Pro Max này nha, nó là chiếc điện thoại Pro Max cuối cùng vẫn còn sử dụng cái khung viền được làm từ thép không rỉ. Bởi vì 15 Pro Max với cả 16 Pro Max là chuyển sang titanium rồi. Thì cái khung viền thép không rỉ này nó có một cái ưu điểm rất lớn. Đấy chính là cái cảm giác khi mà chúng ta nhìn vào ấy, nó bóng bẩy và nhìn nó sang lắm các bạn ạ. Trước đây nha, những cái dòng Pro Max như kiểu là 12 Pro Max này, 13 Pro Max và 14 Pro Max với khung viền được làm từ thép như này, tôi thề với các bạn luôn là rất nhiều người thích luôn. Bởi vì nhìn nó sang và cảm giác khi mà chúng ta cầm trên tay ấy, nó có một cái điểm nhấn gì đấy khi mà chúng ta nhìn từ xa. Đấy chính là cái khung viền này nó sẽ bóng lên, nhìn nó đẹp hơn. Bây giờ mấy cái con 15 Pro Max với cả 16 Pro Max thì cái khung viền titanium nó sẽ kiểu hơi nhám nhám, nó không còn bóng bẩy giống như là những cái dòng cũ nữa. Thành ra là nhìn nó bớt sang đi các bạn ạ. Đó, còn phần mặt lưng, camera thì nó vẫn y chang như là 15, 16 Pro Max luôn. Đấy, chúng ta vẫn có mặt lưng nhám này. Camera thì là camera bếp từ y chang vậy rồi. Con 14 Pro Max tôi đang có trên tay là phiên bản màu mắm tôm. Cái màu này ngày xưa siêu hot luôn. Thề với các bạn luôn nhá, hồi đấy 14 Pro Max khi mà bán, cái lúc mà mới mở bán ấy, mà chưa có hàng ở Việt Nam ấy, hàng xách tay nó có thể lên đến là 60 đến 80 triệu luôn. Đấy, bây giờ nó rẻ vậy mà chả ai mua. Đó là về phần thiết kế tổng quan bên ngoài thì rõ ràng là con 14 Pro Max này nó vẫn rất là đẹp, vẫn rất là sang. Và nếu như mà các bạn sử dụng ở trong năm 2025 này ấy, thì tôi thấy là chẳng có lỗi thời một tí nào cả. Tuy nhiên, đánh đổi cho cái việc là sử dụng cái khung viền thép như thế này thì cái trọng lượng của nó cũng khá là nặng luôn đấy các bạn ạ. Có thể nói là nặng nhất trong 14, 15, 16 Pro Max luôn. Trọng lượng con máy này đến tận là 240g. Do đó là cái cảm giác khi mà chúng ta cầm trên tay ấy, nó rất là đầm, nó đầm cực kỳ luôn. Và nếu như mà anh em cầm bằng một tay thao tác như thế này giống như tôi đang làm ấy,
Tôi thề với các bạn luôn là cái ngón tay út này khéo anh em phải đi viện chấn thương chỉnh hình sớm, bởi vì nó nặng lắm, nó sẽ đè hết tất cả lực vào cái ngón tay út này. Và nếu như các bạn cầm kiểu dăm 3 phút thì không sao đâu, nhưng mà lướt TikTok tầm khoảng 30 phút là tôi thề với các bạn luôn là nó mỏi cực kỳ. Nên là đây cũng là cái điểm mà các bạn cần phải lưu ý nhá, đặc biệt là các chị em phụ nữ cầm con này lâu nó khá là mỏi luôn đấy. Tiếp theo nữa là cá nhân tôi thấy nha, cảm giác là cái khung viền thép này, cái nhược điểm của nó đấy chính là nó dễ bị chảy cũng như là dễ bị ố hơn so với cả khung viền titanium ở trên 15 và 16 Pro Max. Nhưng mà nếu như mà các bạn thường xuyên sử dụng ốp hoặc là các bạn dùng kỹ thì chắc là không vấn đề gì đâu. Còn nếu như mà anh em nào thích chơi trần thì cái này chúng ta cần phải chấp nhận thôi, bởi vì chất liệu thép thì rõ ràng là cái độ bền cũng như là khả năng chống oxy hóa của nó sẽ không thể nào bằng được so với cả titanium. Đó, cái này nói chung là của bền tại người. Còn bù lại thì được cái là nó nhìn khá là đẹp và sang. Đấy. Rồi, chuyển sang phần màn hình thì đây cũng là một cái điểm mà cá nhân tôi thấy là rất ít cái sự thay đổi giữa 14 Pro Max, 15 Pro Max và 16 Pro Max luôn. Có chăng chỉ là con 16 Pro Max cái viền màn hình của nó mỏng hơn và kích thước của nó lớn hơn một tí mà thôi. Chứ còn lại tất cả mọi yếu tố khác, từ khả năng hiển thị này, tấm nền này, tần số kép 120 Hz, on-way, on-display, tất cả mọi thứ ở trên con 14 Pro Max này nó vẫn được trang bị tương tự luôn. Và thậm chí là nó cũng có luôn cả công nghệ LTPO để giúp biến thiên cái tần số quét. Nhờ đó thì nó sẽ tiết kiệm pin hơn so với cả màn hình tần số quét 120 Hz ở trên iPhone 13 Pro Max. Do đó về mặt công nghệ màn hình cũng như là khả năng hiển thị thì tôi thấy là con 14 Pro Max này nó chẳng có cái điểm gì để chê cả, nếu như mà chúng ta so với cả iPhone 15 Pro Max hoặc là iPhone 16 Pro Max. Đấy, hơn nữa là kích thước màn hình 6,7 inch vẫn là một cái kích thước màn hình tiêu chuẩn ở trong năm 2025 này. Vậy nên là tất cả những cái trải nghiệm liên quan đến giải trí như kiểu là các bạn lướt TikTok này, rồi các bạn kiểu lướt YouTube, các bạn xem phim ở trên màn hình con 14 Pro Max này thì tôi thấy nó vẫn ngon à. Nó chả có một cái điểm gì để chúng ta có thể phàn nàn cả. Và tất nhiên nó vẫn có hỗ trợ đầy đủ luôn cả Dynamic Island. Đó, vậy nên là về mặt cơ bản các bạn mua con 14 Pro Max này vì thiết kế và vì màn hình là các bạn hoàn toàn có thể yên tâm là đã không bị lỗi thời ở trong năm 2025 nhá. Thậm chí là với combo như thế này ở trên con 14 Pro Max các bạn có thể dùng đến 2026, 2027 cũng được, chẳng vấn đề gì cả. Tôi thấy chẳng có điểm gì mà chúng ta phải phàn nàn về thiết kế hay là màn hình ở trên 14 Pro Max luôn. Thế thì về mặt hiệu năng thì sao? Về phần này thì tôi thấy là nó cũng quá là dư thừa so với đại đa số nhu cầu sử dụng của tất cả các bạn luôn. Tất nhiên là con 14 Pro Max này nếu như mà so với cả 15 Pro Max hay là 16 Pro Max thì nó sẽ bị thiếu đi hai yếu tố. Đầu tiên đấy chính là nó sẽ không có Apple Intelligence. Số 2 đấy chính là con chip được trang bị bên trong là con chip Apple A16 với cả 6GB RAM ở bên trong ấy, thì các bạn sẽ không chơi được những tựa game AAA giống như là Resident Evil này hay là Assassin's Creed hoặc là Death Stranding, giống như kiểu là các bạn chơi được ở trên 15 Pro Max hay là 16 Pro Max. Nhưng mà nó cũng tương tự giống như là những cái video khác khi mà tôi làm về hiệu năng ở trên iPhone ấy, thì đấy có thật sự là cái mà các bạn cần ở trên một chiếc điện thoại hay không? Bởi vì trên thực tế Apple Intelligence đã 1 năm rồi, chúng ta đã được sử dụng tính năng nào đâu. Và kể cả khi mà những cái tính năng đấy có phát hành cho thị trường Việt Nam đi chăng nữa thì tôi thấy nó cũng khá là phế, khá là thừa. Đa số chắc chúng ta chả đụng đến bao giờ đâu. Còn về việc chơi game AAA thì tôi nói thật với các bạn ấy, 9 trên 10 người là chắc chả ai quan tâm đến việc là chơi những cái tựa game đấy ở trên điện thoại đâu. Nên là nó có cũng được mà chả có cũng làm sao. Kể cả là các bạn là đàn ông con trai đi chăng nữa nhá, thì hiệu năng của con 14 Pro Max này nó là quá đủ để cho các bạn có thể chơi game rồi. Với những cái tựa game khi mà tôi chơi 16 Auto ấy thì nó vẫn đạt được con số là hơn 1,3 triệu điểm. Và với điểm số này thì các bạn có thể chơi được tất cả các thể loại game ở trên App Store, từ Liên Quân Mobile này, Liên Minh Huyền Thoại Tốc Chiến, PUBG cho đến cả Genshin Impact Max Setting 120 FPS các bạn vẫn có thể chơi được. Hơn nữa cá nhân tôi thấy là cái độ ổn định của con chip Apple A16 ở bên trong iPhone 14 Pro Max nó còn mát hơn và có thể sử dụng trong thời gian dài lâu hơn so với cả con chip Apple A17 Pro hoặc là A18 Pro ở bên trong hai cái dòng sản phẩm mới hơn đến từ nhà Apple. Bởi vì hai con chip đấy nó nóng điên luôn. Các bạn chơi tầm khoảng là 30 phút thôi nhá là máy đã bắt đầu có hiện tượng là giảm sáng này cũng như là bóp hiệu năng rồi, FPS nó sẽ không còn được duy trì nữa. Nhưng với con chip Apple A16 được trang bị ở bên trong iPhone 14 Pro Max ấy thì chúng ta sẽ có một cái khả năng chơi nó mượt mà hơn, cái khả năng tản nhiệt của nó cũng sẽ tốt hơn. Nhờ đó cái việc mà chúng ta chơi game trong thời gian dài ấy nó cũng sẽ ổn định hơn rất là nhiều. FPS nó được duy trì ngon, nó không bị drop quá nhiều giống như là 15 Pro Max hay là 16 Pro Max. Do đó iPhone 14 Pro Max vẫn là một chiếc máy giúp cho các bạn có khả năng chơi game rất là ngon. Vậy nên là anh em hoàn toàn có thể yên tâm về vấn đề này, không cần phải lo lắng về cái hiệu năng của nó đâu.
Còn nếu như mà nhu cầu không phải là để chơi game của các bạn thì tôi nói thật là từ cái đời iPhone 13 trở đi là tôi thấy là cái việc mà sử dụng để mượt mà những cái ứng dụng liên quan đến mạng xã hội như kiểu là TikTok, Facebook, Instagram ở trên con máy này ấy, ở trên những cái dòng iPhone từ 13 trở đi ấy, nó là quá dư thừa luôn. Anh em sử dụng một cách cực kỳ thoải mái luôn, không có một cái vấn đề gì cả, không có tí giật lag gì. Đây, đóng mở ứng dụng nó mượt mà, nó phản hồi nhanh thế này cơ mà. Đó là cần chưa kể nhá, 14 Pro Max anh em có 120 Hz. Do đó những cái ứng dụng đấy, các bạn nhìn đi, lướt TikTok nó mượt thế này cơ mà. Đấy, hoặc là khi mà các bạn lướt web nó cũng sẽ mượt mà hơn rất nhiều so với việc là các bạn sử dụng màn hình tần số quét 60 Hz. Và anh em tin tôi đi, với tầm giá hơn 15 triệu các bạn bỏ ra thì các bạn xứng đáng có tần số quét 120 Hz thay vì là những cái con điện thoại 60 Hz. Do đó cá nhân tôi thấy rằng là tần số quét 120 Hz là một cái điểm cộng rất lớn, mà cũng chẳng phải là điểm cộng cơ, nó phải là cái điều hiển nhiên các bạn nhận được khi mà các bạn bỏ ra số tiền này với con iPhone 14 Pro Max. Đấy, đó là còn chưa kể là chắc chắn là 14 Pro Max cũng sẽ được nhận những cái phiên bản iOS lớn tiếp theo trong thời gian ít nhất là từ 3 cho đến 4 năm nữa, thậm chí là hơn luôn. Và tôi cũng đang mong chờ xem là sắp tới iOS 26 khi mà nâng cấp lên iPhone 14 Pro Max thì nó sẽ có những cái tính năng gì mới và sẽ có những cái tính năng gì bị lược bỏ đi so với cả 15 Pro Max và 16 Pro Max. Nhưng mà cá nhân tôi nghĩ rằng là những cái tính năng bị lược bỏ đi thì chắc cũng chỉ là những cái tính năng không quá quan trọng đâu. Vậy nên là anh em cứ thoải mái mà nâng cấp iOS mới đi, dùng cho nó sướng. Đấy, cái điểm tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đấy chính là về phần cụm camera. Thì cái ưu điểm lớn nhất ở trên camera của iPhone 14 Pro Max đấy chính là chúng ta đã được trang bị cảm biến chính với độ phân giải là 48 megapixel. Vâng, nhờ đó thì tất cả những cái bức ảnh khi mà các bạn chụp từ camera 1x ấy, nó có độ chi tiết rất căng luôn, nó nét và đẹp hơn rất nhiều so với cả camera ở trên iPhone 13 Pro Max. Và tất nhiên là cái màu sắc, cái tông màu tự nhiên chứ danh của iPhone ấy thì các bạn vẫn được giữ ở trên iPhone 14 Pro Max luôn. Do đó đối với những anh em nào mà có nhu cầu chụp bằng camera 1x mà ảnh nó đẹp, nó nghệ, nó nhiều độ chi tiết ở bên trong, ánh sáng tốt, khả năng xử lý HDR ngon các thứ ấy, thì con 14 Pro Max này tôi nói thật với các bạn luôn là phải đến 90% người sử dụng khó có thể chê được ở trên camera 1x với cảm biến 48 megapixel. Và nếu như mà chúng ta so cùng một cái cảm biến này với cả 15 Pro Max hay là 16 Pro Max thì tôi thấy là nó như nhau luôn các bạn ạ, nó chả khác mẹ gì nhau cả. Hai con điện thoại kia 15 Pro Max với cả 16 Pro Max nó chỉ hơn con máy này ở camera tele mà thôi. Lý do là bởi vì con camera tele ở trên iPhone 14 Pro Max ấy vẫn chỉ là camera tele 3x quang học thôi các bạn ạ. Và cái cảm biến của nó cũng chỉ là cảm biến 12 megapixel mà thôi. Đó cũng là cái điểm mà cá nhân tôi cảm thấy khá là tiếc ở trên con 14 Pro Max này. Tuy nhiên đấy là tiếc đối với bản thân tôi thôi nha, bởi vì cá nhân tôi thích những cái máy mà nó có camera tele xịn hơn. Thì còn đối với tất cả mọi người còn lại, camera 3x thì tôi thấy là nó cũng khá là đủ dùng rồi. Tất nhiên là nó sẽ không đủ xa để cho các bạn có thể ngồi ghế bình thường mà zoom đến tận mặt khi mà các bạn đi xem concert đâu. Nó chỉ đủ để zoom kiểu sương sương, kiểu 3x cho đến 5x là tốt nhất. Anh em zoom lên tầm 10x, 20x là bắt đầu nó vỡ hết tất cả các hình ảnh các thứ rồi. Nhưng mà đấy, thì tôi thấy là cái sự thua thiệt của camera trên 14 Pro Max so với 15 Pro Max và 16 Pro Max chỉ là camera tele mà thôi. Nhưng mà đối với những anh em nào mà không quá khắt khe về camera tele ấy, thì thực tế là việc trang bị camera tele 3x cũng là đã được rồi, gọi là cung cúm ở trong cái phần khung mức giá này rồi. Nói chung là anh em săn được tầm giá 16-17 triệu thì ngon. Đấy, tôi thấy là cái chất lượng ảnh chụp của nó vẫn khá là ok, không có vấn đề gì phải phàn nàn cả. Chỉ cái phàn nàn là nếu như mà các bạn zoom xa hơn thì nó sẽ không đẹp, không nét bằng so với cái việc mà các bạn zoom 3x cho đến 5x mà thôi. Còn về khả năng quay video thì tất nhiên iPhone 14 Pro Max cá nhân tôi thấy nó vẫn quá ngon các bạn ạ. Kết hợp với việc là nó có khả năng quay video độ phân giải cao 4K 60 fps thì tôi thể với các bạn luôn là cái khung hình của nó mượt dã man, nó mượt đét đèn đẹp luôn, mà cái độ chi tiết rất là cao luôn nha. Về cái phần camera này thì ở những cái dòng iPhone khác tôi cũng đã nói rất là nhiều rồi. Vậy nên là cá nhân tôi nghĩ rằng là về khả năng quay video thì đây vẫn là một cái điểm cộng rất lớn ở trên iPhone nói chung luôn, chứ không chỉ riêng gì con iPhone 14 Pro Max này. Đó là còn chưa kể với 14 Pro Max thì chúng ta cũng đã được nâng cấp thêm những cái tính năng nâng cao mới để giúp cho cái việc mà quay video của các bạn trở nên sướng hơn. Ví dụ như là chúng ta đã có chế độ Action Mode với khả năng quay video ở độ phân giải là 2.8K 60 fps này. Chúng ta có chế độ quay video điện ảnh ở độ phân giải là 4K 30 fps giúp cho các bạn có thể quay video xóa phông các thứ được luôn này. Chỉ hơi tiếc một điều so với cả 15 Pro Max và 16 Pro Max, đó là nó không có khả năng quay video dạng lóc mà thôi. Cái này đối với cá nhân tôi thì là một điểm rất là đáng tiếc luôn, bởi vì cá nhân tôi cực kỳ thích cái khả năng quay video dạng lóc ở trên hai chiếc máy thế hệ tiếp theo. Nhờ đó thì chúng ta có thể can thiệp màu sắc các thứ nó nhiều hơn so với cái việc là chỉ quay video bình thường như thế này.
Nhưng mà thôi, đấy là tính năng cho những anh em nào chuyên nghiệp, biết cách chỉnh màu các thứ. Còn đối với những bạn nào mà chỉ quay video bình thường, lưu giữ kỷ niệm các thứ thì tôi nói thật là camera của 14 Pro Max là quá ngon. Và nếu như mà tài chính của các bạn chỉ là dưới 20 triệu, không cố lên được để mua 15 Pro Max hay là 16 Pro Max, thì các bạn nên lựa chọn iPhone 14 Pro Max cho tôi. Vì cái khả năng quay video và cái khả năng chụp ảnh của nó ở thời điểm hiện tại là còn đang quá tốt. Yếu tố tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ với các bạn, đấy chính là cái thời gian sử dụng pin. Cái này lúc nãy tôi cũng đã nói rồi đúng không? Thì con 14 Pro Max này cá nhân tôi đánh giá nha, cái thời gian sử dụng pin của nó là không quá trâu nếu như mà chúng ta so với cả con 15 Pro Max hay là 16 Pro Max. Bên cạnh cái việc là cái dung lượng pin của nó thấp hơn so với cả hai chiếc máy còn lại nha, thì tất cả những cái thứ khác, ví dụ như là khả năng tối ưu từ con chip này chỉ là 4 nanomet thôi, nó sẽ không thể nào tiết kiệm pin bằng những con chip 3 nanomet được. Hoặc là những cái thứ khác liên quan đến phần mềm cũng như là hiệu năng thì rõ ràng là cái thời gian sử dụng pin của con máy này nó sẽ không quá trâu, loanh quanh đâu đấy tầm khoảng là hơn 6 tiếng là sẽ sập nguồn thôi nếu như mà các bạn sử dụng liên tục trong thời gian dài. Và tất nhiên là nó còn phụ thuộc vào những cái tác vụ mà các bạn sử dụng ở trên con máy này nữa. Do đó lời khuyên của tôi là các bạn nên mua máy mới 100% để chúng ta có cái dung lượng pin tối đa 100%. Thì nhờ đó cái trải nghiệm khi mà chúng ta sử dụng pin ấy nó sẽ tốt hơn. Nhưng mà đây lại là một cái nhược điểm, lại là một cái điểm trừ, bởi vì nếu như mà các bạn mua máy mới thì giá của nó quá cao, 24-25 triệu cho máy mới. Còn nếu như mà các bạn mua máy cũ, kiểu bỏ ra 16-17 triệu cho một cái máy cũ line new 99% hoặc là thậm chí là 95% đi, thì rõ ràng là cái tỷ lệ chai pin của nó cũng sẽ cao hơn. Thì lúc này cái thời gian để cho các bạn có thể sử dụng pin ở trên con máy này ấy nó cũng sẽ thấp hơn. Nói chung đây là câu chuyện mà chúng ta phải đánh đổi rồi. Đấy, muốn máy pin cao thì lại phải bỏ tiền nhiều, mà muốn máy pin, muốn bỏ ít tiền thì máy lại pin thấp. Cuộc đời nó vậy đấy các bạn ạ. Do đó đối với cá nhân tôi thì pin cũng là một cái điểm yếu ở trên con máy này. Cái điểm trừ tiếp theo mà cá nhân tôi cũng không thích đấy chính là 14 Pro Max vẫn sử dụng cái cổng sạc Lightning các bạn ạ. Thề không hiểu sao mẹ, tôi ghét cái cổng sạc Lightning này dã man luôn đấy. Bởi vì thứ nhất, cái phụ kiện cho Lightning này nó rất ít. Không nói đến cái dây sạc nha, dây sạc ít ra thì chúng ta đã được tặng ở trong hộp rồi. Hoặc không thì anh em nào sử dụng những cái dòng iPhone cũ hơn thì có thể sử dụng lại cũng được. Nhưng mà cái phụ kiện để sử dụng nó rất ít luôn. Ví dụ như là chúng ta muốn sử dụng một cái USB, muốn sử dụng một cái ổ SSD có hỗ trợ cái cổng C để cắm trực tiếp vào iPhone ấy, thì lại phải đi mua một cái jack chuyển. Thấy chưa? Thấy nó lằng nhằng không? Thấy nó mệt không? Đó, còn chưa kể là dây sạc, bây giờ tôi thể với các bạn luôn, anh em mua máy cũ mà không có hộp, không có dây ấy, lại phải đi mua một cái bộ dây sạc Lightning khác. Trong khi đó đối với những cái dòng iPhone 15 hoặc là iPhone 16 mà các bạn mua cũ, các bạn hoàn toàn có thể sử dụng cái dây sạc Lightning của điện thoại Android của bất kỳ một cái phụ kiện nào. Nhưng mà bây giờ mẹ mua iPhone 14 Pro Max cũ với cả cái cổng sạc Lightning như thế này, thề với các bạn luôn là chỉ riêng cái việc để đi kiếm cái dây sạc thôi là tôi thấy là cũng mệt phết đấy. Tôi thấy cũng lười mua con máy này rồi đấy, thà mua mẹ điện thoại Android còn ngon hơn. Đó, một vài những cái điểm cộng nho nhỏ khác mà cá nhân tôi thấy là rất nhiều người thích ở trên dòng iPhone 14 Pro Max. Ví dụ như là chúng ta vẫn còn cái cần gạt công tắc này. Thì bản thân tôi nha, cũng thích cái cần gạt công tắc này hơn là cái nút action button, bởi vì nó chỉ thực hiện đúng cái chức năng của nó thôi. Thích thì gạt xuống để tắt chuông và gạt lên để bật chuông, thế là xong, đỡ mất công phải set up phím rồi gắn phím này phím kia cho cái nút đấy, thì tôi thấy mệt lắm. Cái số 2 là nó đéo có camera control. Tôi thề với các bạn luôn là tôi ghét cái nút camera control VL luôn, và tôi thấy cái nút đấy nó rất là vô dụng. Nó khiến cho cái phần khung viền tự dưng lại có thêm một cái nút ấn, nó khiến cho cái phần khung viền nó không còn đẹp, nó không còn đơn giản và tinh tế nữa, mà cái tác dụng của nó thì chẳng có tác dụng gì nhiều. Cái việc mà chúng ta sử dụng nó chắc chỉ đếm trên đầu ngón tay, lúc mới mua về ấn vài cái cho vui, xong về sau quên hết. Đấy, tôi thích một cái khung viền nó phải đẹp, nó trơn tru như này, nó ít phím thôi. Đấy, con iPhone 14 Pro Max nó không có. Đấy, giống như con iPhone 15 Pro Max cũng không có luôn. Rồi, và một cái điểm nữa mà cá nhân tôi cũng hơi lấn cấn ở trên iPhone 14 Pro Max, đấy chính là trên thực tế trong phân khúc mức giá từ 16 cho đến 19 triệu đi, để các bạn có thể mua iPhone 14 Pro Max cũ, thì chúng ta có rất nhiều sự lựa chọn trong giới điện thoại Android luôn. Ví dụ như là các bạn hoàn toàn có thể mua S23 Ultra, các bạn hoàn toàn có thể cố thêm một tí, chỉ 1-2 triệu thôi là đã có thể mua được S24 Ultra. Và tôi thề với các bạn luôn là Galaxy S23 Ultra hay là S24 Ultra ấy, thì nó dùng ngon hơn con iPhone 14 Pro Max này rất nhiều luôn. Camera ngon hơn, pin trâu hơn, sạc nhanh hơn, sử dụng cổng sạc Type-C, hiệu năng thì cũng xem 19/10, màn hình hiển thị đẹp hơn, kích thước lớn hơn, có hỗ trợ cả bút S Pen. Chắc tôi ngồi kể cả ngày là cũng được những cái điểm mà những con điện thoại Android khác trong cùng phân khúc mức giá này nó hơn so với cả con iPhone 14 Pro Max.
Đó là tôi còn chưa nói đến việc là cái mức giá này nha, các bạn có thể mua được máy mới đàng hoàng nha, chứ không phải là mua mấy con S23 Ultra hay là S24 Ultra cũ đâu. Các muốn nữa thì các bạn hoàn toàn có thể mua điện thoại Xiaomi hoặc thậm chí là mấy con điện thoại Oppo dòng Find cũ cũ ấy, thì nó cũng ngon hơn so với cả con 14 Pro Max này. Vậy nên đối với cá nhân tôi thì iPhone 14 Pro Max nó chỉ đáng mua ở trong phân khúc mức giá này cho những anh em nào đang sử dụng iPhone cũ muốn nâng cấp lên iPhone chứ không muốn nâng cấp lên điện thoại Android. Còn đối với những anh em nào mà không quan tâm là iPhone hay là Android, muốn mua một chiếc máy nó phù hợp với cả số tiền mà các bạn bỏ ra nhất ấy, thì tôi nói thật với các bạn là trong tầm giá 16 đến 19 triệu này có rất nhiều lựa chọn cho các bạn luôn. Không tội gì phải đâm đầu vào iPhone 14 Pro Max để làm gì cả. Đó, và đó là những cái ý kiến cá nhân của tôi, những cái ưu điểm, những cái nhược điểm mà cá nhân tôi thấy rằng là ở trên con iPhone 14 Pro Max này các bạn cần phải cân nhắc ở trong năm 2025. Vậy thì còn ý kiến của anh em thì sao? Trong tầm giá từ 16 đến 19 triệu các bạn có chọn 14 Pro Max hay không? Hay là các bạn có những sự lựa chọn nào khác thì các bạn cứ để lại mạnh ở dưới phần bình luận video này. Thấy cái bình luận nào là tôi sẽ rep hết tất cả bình luận đấy, anh em yên tâm. Rồi, tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau.